chào anh ạ. Anh ơi, dưa nhà mình chín chưa? Dưa chín rồi em ạ. Thế anh bớt lại cho em một ít để em lấy đi bán ạ. Con xin phép bố con đi làm. Con đi làm à? Ngồi đây. Con ngồi chỗ đây để bố có ít việc muốn nói chuyện với con chút. Bố này, con cũng muốn hỏi bố một chuyện này nhưng mà hơi tế nhị một tí ạ. Thực ra bố hỏi con tiền mua điện thoại thì con không nói gì đâu. Nhưng mà về cái chuyện bố với cái cô quán spa đấy, bây giờ có mẹ ở đây con mới hỏi. Thế bố với cô ấy đã chấm dứt cái mối quan hệ với nhau chưa đấy? Thế bố em ấy bảo là nói với chị bảo là thôi không nói cho em biết nữa, nhưng mà chị nghĩ không nói cho em biết cũng không được, sợ thì anh gặp khó khăn quá thì lại không có hướng nào giải quyết được ông ấy. Em chào anh ạ. Anh ơi, dưa nhà mình chín chưa? Dưa chín rồi em ạ. Thế anh bớt lại cho em một ít để em lấy đi bán ạ. Em cứ xem đi. Như quả trắng trắng này là lên chưa anh? Quả này chắc chín rồi nhỉ anh. Thế em tự cắt nhanh nhé. Quả này đẹp. Cái này quả đẹp này. Quả to. Quả này đẹp. Quả này quả đế chín mọng này. Đây vui rồi anh ạ. Cảm ơn nhé. Đây vui về nhà cân. Rồi, lấy về nhà cân này. Thôi anh ngồi em lên vai với. Đi lên nhà anh cân đi nhỉ? Anh ngồi em với. Xem. Tổng 13 cân anh ạ. Cái này một cân bao nhiêu tiền? Mỗi cân anh bán 5.000. Cái này anh lấy bao nhiêu anh? Cân 5.000. Người cân 65.000. 65.000. 65. Cảm ơn nhé, anh ngồi em lên vai vậy. Em chào anh, em về luôn đi ạ. Rồi.
để bán không cô? Đặt xuống cho cô xem nào. Quả này đẹp lắm cô ạ. Cháu thật tiền cắt về đi. Để bán. Cái này cháu dạ cô cần lắm. Đẹp không nhé? Dạ. Cô cứ xem. Cái này đẹp chứ. Dạ. Thì đây cho cô 5 cân đi. Cô lấy 5 Cô cân. 5 cân ạ. Cô có túi to không ạ? Có chưa? Một quán đi. Được rồi. 5 cân. Cô cứ nhập về bán, nếu mà bán được thì cô lại bảo cháu đi cắt về nhé. Vâng. Cháu là không có tiền lẻ cô ạ. Tiền lẻ hơi chờ cô tí. Cô đủ tiền. Mua quả anh ơi. Được nó lại chị. Quả này giá là chị. Quả anh bán 15.000 cân. Ăn ở lúc đây gốc ít. Cô bớt cho cháu 5.000 thì bỏ đi. Cháu bán thì cháu không được lấy. Cái này cho anh Di thôi mà. Đi xong. Lấy túi đấy. Túi đây của anh. Cho anh Di. Quả này đi cắt ở vườn về nó không có. Ngon đẹp quá mới lấy mà. Cân đẹp. 5 cân ở đấy. Cái này 2 cân mốt. 2 cân mốt thì 2 cân mốt. em lấy 32.000. Đây của anh 32.000 đó. của anh 2 cân rưỡi. Đúng anh. Xin nhé. Chị ơi. Chị. Hôm qua chị có dặn em lấy quả đấy. Đây em cân sẵn đây cho chị đây ạ. Cái này 2 cân mốt đấy nhưng mà em tính cho chị 2 cân. Đây của chị 30.000. Cảm ơn nhá. Vâng, em cảm ơn chị nhá. Hôm nào ăn quả gì chị cứ dặn em nhé, em đi cắt về em lại ghé vào. Xin phép bố con đi làm ạ. Con đi làm à? Ngồi đấy đây. Con ngồi xuống đây để bố với việc muốn nói chuyện với con một chút. Mà con có chuyện gì lâu không bố? Con cũng gần muộn giờ làm. Thế mà hôm qua mới đi công tác về sang đây lại đi sớm một con. Dạ vâng, con vẫn phải lên cơ quan để con báo cáo bố ạ. À thế à? Mà mẹ đi đâu sớm vậy bố? À, mà chắc cái cháu đi sang bên nhà ngoại sao rồi? À, chắc đưa học sinh sang đấy. À, Bố nó kìa. còn uống nước đi. Mà thế nào? Dạo này con đi làm trên cơ quan công việc cũng làm ổn chứ? Công việc thì cũng bình thường thôi bố ạ. Với lại con đi tăng cường học thêm thế này thì giao hết mọi công việc cho các đồng chí ở trên cơ quan giải quyết hết được bố ạ. Nên là hôm nay con mới phải lên trên để báo cáo. Vâng. Mà bố bảo có chuyện gì muốn nói với con mà. Thì bố cứ nói đi, không tí lại con lại muộn giờ làm. Thực ra thì chả có chuyện gì đâu con. Mà với lại dạo này bố nhận các công trình ấy Dạ vâng. cũng chưa đến lúc người ta giải ngân.
Thế bây giờ bố thì cái điện thoại cũng hỏng, nên bố muốn hỏi con xem có tiền không để bố vay khoảng 5 triệu để một cái điện thoại. Thế là điện thoại bố hỏng rồi à? Điện thoại bố hỏng rồi. Thằng nào 2 hôm trước con gọi không thấy liên lạc được với bố. Con cũng nghĩ là bố vào khu vực nào không có sóng ấy. Thế thì bố tính sắm điện thoại tầm 5 triệu à? Gia đình là thế con ạ. Có thật là bố mua điện thoại không hay là bố gặp khó khăn với công việc gì thì cứ bảo con, đừng giấu giếm con thì điều gì vậy? Bố giấu con làm gì? Điện thoại bố hỏi hỏng thật mà. Với lại bố có bao giờ hỏi với cái tiền đến con đâu. Dạ vâng, con cũng không nói gì đâu, chẳng qua là chính vì bố chưa hỏi tiền con bao giờ ấy nên con mới bảo có thật là điện thoại bố hỏng thật không thì để tí nữa con đi rút, chứ bây giờ là con không có 1.000 tiền mặt nào ở đây đâu bố ạ. Chắc để tí con đi làm con ra cửa hàng tạp hóa con rút để con gửi cho bố. Bố cũng tưởng con có tiền mặt ngay ở đấy rồi thì cho bố luôn, nhưng mà chứ có tiền mặt thì lúc nào lấy cũng được. Dạ vâng, mấy hôm trước con cũng có một ít đấy nhưng mà con lại đưa cho mẹ đi gửi tiết kiệm rồi bố ạ. Qua bây giờ trong tài khoản con vẫn có nhưng mà phải đi rút cơ. Bây giờ bố thì lại không có điện thoại thì con lại không biết chuyển cho bố vào kiểu gì. Thôi để tí nữa con đi làm con rút con đưa cho bố ạ. À bố này, con cũng muốn hỏi bố một chuyện này nhưng mà hơi tế nhị một tí ạ. Thực ra bố hỏi con tiền mua điện thoại thì con cũng không nói gì đâu. Nhưng mà về cái chuyện bố với cái cô quán spa đấy bây giờ có mẹ ở đây con mới hỏi. Thế bố với cô ấy đã chấm dứt cái mối quan hệ với nhau chưa đấy? Có gì đâu con. Thôi chuyện qua đi, cứ cho qua đi con. Bố thì cũng chấm dứt rồi. Vâng, con cũng chỉ hỏi vậy thôi. Nếu mà Không bố với bao cô giờ ấy chấm dứt nói thì tốt quá. Thì từ lúc mẹ con phát hiện ấy, bố cũng chấm dứt mối quan hệ với cô ấy rồi. Không thì làm sao mẹ con tha thứ cho bố được. Con cũng chỉ hỏi vậy thôi. Chứ nếu mà cái mối quan hệ đấy vẫn còn kéo dài, con chỉ sợ người bị tổn thương vẫn là mẹ thôi. Hay lại làm hủy hoại gia đình mình ấy bố. Thôi, bây giờ cũng muộn rồi. Con xin phép bố con đi làm đấy. Còn về cái số tiền bố bảo mua điện thoại để tí nữa con qua tạp hóa con rút con đưa về cho bố. Con xin phép con đi làm. Con đi làm đấy. Mà trong lúc mình đang khó khăn, đang bí tiền thì con mình lại bên nhau. Với lại lúc này mình có thể nói dối nó một tí để vay tiền nó, chắc không được, không sao. Mà bây giờ nó đã đi làm, chắc nó còn mình sẽ đi rút tiền cho mình thì mình sẽ có tiền trả nợ. Dạ vâng, em xin. Giờ này đi công tác lâu lắm không thấy chú qua đây. Dạ vâng, em cũng có chỉ thị cấp trên xuống là em đi học tăng cường thêm thôi anh ạ. Anh uống nước à? Uống nước. Ai kia nhìn giống chị Mây đi. Chị Mây mà. Chị Mây ơi! Chị đâu về đâu? Chúng anh ngồi uống nước. Dạ vâng, em mới về được 1-2 hôm chị ạ. Mà chị đi đâu về đi bộ dưới trời nắng này? Chị sáng thì cắt quả về bán còn lấy một ít. Chị bảo thôi đằng nào cũng bán một ít, mang một ít về cho cô bác đấy mẹ. Thế à? Thế chị có vội lắm không? Không vào đây ngồi nghỉ uống nước nói chuyện với em một tí. Chị cũng không vội mấy đâu. Vâng, Đi vào với em một tí. Chị vào đây ngồi này. Chị uống nước gì? Chị nước gì cũng được, sâm cũng được. Anh ơi! Để cho em thêm lon nước này. Dạo này em công việc em thế nào?
em thì có chỉ thị cấp trên xuống thì em đi học tăng cường nên mới về thôi chị ạ, được 1-2 hôm. Cũng nghe mẹ chị nói qua với lại bố em cũng nói qua thì nhưng mà chị nó chỉ được gặp em. Thời gian vừa rồi chị cũng đi công ty, chị cũng mới về được ít hôm này. Thời gian vừa rồi em cũng đi học tăng cường ấy, cũng mới về thì cũng không được đi tuần tra khu vực địa bàn đấy, và cũng không hay gặp chị. Thế thời gian này chị làm gì ạ? Chị thì cái chỗ trước em hay đi lúc thì sinh sống ấy, Dạ chỗ vâng. đấy chủ đất họ cũng bảo con cái họ muốn ra ở riêng nhưng họ lại đòi lại đất của chị, lại với mẹ chuyển sang chỗ nhà mẹ kia, và dựng được một thời gian thì nước ngập lụt với lại chị cũng khó khăn thì chị cũng mới đi làm như thế. Có cả chuyện đấy à chị? Ừ. Thế là chủ đất người ta đòi lại đất à? Vâng, cậu ấy cũng bảo bây giờ có 2 thằng con trai thì một thằng ở đòi ra ở riêng nên là ông muốn lấy lại. Như thế thì cũng vất vả cho chị thôi. Từ nhà mới dựng xong chưa được ở bao nhiêu lâu lại phải di chuyển lại ấy. Chị Dựng lại cũng nhà nói thế cũng vất nhưng vả. mà bây giờ chủ đất người ta đòi thì cũng mình nhường lại cho họ thôi. Dạ vâng. Thế chị uống nước gì? Thế em muốn nước đi nhé. Vâng. Mấy hôm đợt trước ấy thì có gặp em ở trên cơ quan nhưng mà chị cũng ngại vấn đề về chuyện chị em mình là chị em của nhau ấy nên chị cũng không dám hỏi chuyện về gia đình em. Vâng, có chuyện Thế gì? gia đình em thời gian này thế nào em? Vấn đề về tài chính các thứ ấy có vấn đề gì không em? Dạ không, vẫn như vậy mà chị. Em thì đi học thì lâu lâu thì cũng không đủ tiền ăn, vẫn thấy mẹ chuyển cho em suốt rồi. Dạ, thế bố em có gặp vấn đề gì về tài chính không em? Cái này thì từ lúc mấy hôm em chuẩn bị đi học ấy thì bố lại đi nhận công trình rồi bố lại không ở nhà, em lại không gặp bố. Mà có chuyện gì à chị? Mà em quên mất, sáng nay cái lúc em chuẩn bị đi làm ấy thì cũng có nói chuyện với bố, hôm nay bố em ở nhà thôi. Thì cũng có thấy bố hỏi bảo là có tiền không thì đưa cho bố một ít để bố đi sắm cái điện thoại. Bố bảo là điện thoại của bố bị hỏng ấy. Nên là em cũng vội đi làm, em không được hỏi gió. Thế trước giờ em có biết là bố đầu tư vào vấn đề gì không? Thì bình thường thì em chỉ biết là bố đi nhận công trình xong rồi thuê người làm thôi, thì em không biết, chưa được xuống đến tận nơi bố làm. Lúc thì bố nhận công trình chỗ này, lúc thì nhận chỗ công trình xa ấy, nên mà em không thể đến nơi mà xác minh được đâu. Với lại hôm nay em thấy nghi từ trước em đi nhận công tác đến giờ ấy, chưa thấy bố hỏi về tiền em bao giờ. Thế à? Thực ra sáng nay là thấy bố hỏi em bảo là lấy tiền sắm điện thoại, thì không biết bố có xảy ra chuyện gì không ấy. Thì chị cũng nghi giống em, bởi vì trước giờ chị nghĩ là bố em ấy thì đi nhận công trình này công trình nọ nhưng mà làm ăn lớn thì chị cũng nghĩ là ông lại thiếu thốn cỡ mấy triệu bạc mà ông lại đi xuống hỏi có xuống chỗ chị để hỏi vay tiền ấy. Thế là bố em xuống tận nhà chị hỏi vay tiền á? Vâng, chị thì cũng nói với ông rồi, bảo cháu thời gian này cũng mới đi làm về nên là hoàn cảnh gia đình chị cũng rất là khó khăn, em cũng biết rồi. Thế chuyển hết chỗ này đến chỗ nọ thì nói chung là bây giờ chỗ chị ở thì ngập lụt thì chỗ nhà mẹ ở rồi. Nên là chị cũng khó khăn. Cách đây qua kia chị cũng nói với ông rồi, bảo bây giờ tiền thì chị không có đâu. Mà không biết bố em gặp phải vướng mắc chuyện gì chứ, không thấy nói chuyện gì với em cả. Chị nghĩ hay là em về nên hỏi lại ông Ký xem ông gặp khó khăn về vấn đề gì nhé. Vâng, nhưng mà sáng nay đi chỉ thấy bố hỏi muốn là lấy tiền mua điện thoại thôi, nên là em không được hỏi rõ chị ạ. Thì lắm lúc em cũng đi giải quyết công việc ấy, nên là cũng không muốn nhắc đến chuyện riêng tư, nên là lúc đấy thì chị cũng phải thông cảm cho em một tí. Không sao đâu, chỗ chị em thì biết mà, trước đến Vâng. giờ thì chị em mình cũng biết rồi. Bây giờ em đi làm trên cơ quan thì nhé, lên trên cơ quan thì em lại không hỏi chị này nọ thì mọi người lại hỏi nghề đồng nghiệp của em lại nghĩ bảo ôi người nhà thì mai mốt là em lại nâng đỡ người nhà này nọ là khó. Nói chung là trên giấy tờ biên bản gì mà em vẫn phải nghĩ cái này chị đang để ghi chú hết chị ạ. Lúc đấy Đúng chị rồi. phải thông cảm cho em. Được không Mà- sao đâu, chị không nghĩ vấn đề này đâu. Nãy thế chị bảo chị lại chuyển lên ở với bác à? Chị lại chuyển lên ở với mẹ rồi em ạ. Thế chị đi làm công ty thì ai trông cô bác cho chị? Thì mới bảo gửi bà đấy. Chị gửi Thế lại. cũng vất vả nhỉ. Còn mình bà nữa. Vậy bà thì hay ốm vặt nữa. Mẹ chị hay ốm vặt lắm, về đau tay, bây giờ có tuổi đau xương khớp này nọ ấy. Chị cũng thấy lo cho bà nên là
Đợt vừa rồi ở dưới kia sốt ruột quá, xem trên mạng chị thấy ngập lụt nhiều quá nên chị về, hóa ra nhà chị ngập luôn. Với lại em cũng nhiều việc quá nên cũng không có thời gian đi xuống thăm bác. Không sao đâu anh. Tốt Bây để giờ em sắp xếp vài hôm nữa em xuống bác chơi xem thế nào. vâng, không sao đâu. Bởi vì bây giờ mỗi người một việc rồi, bây giờ em cũng phải lo cuộc sống của em mà chị cũng phải lo cuộc sống của chị. Lâu lâu chị em mình gặp nhau này là chị cũng vui rồi. Mà lúc nãy em thấy chị bảo là bố em xuống hỏi tiền chị ấy, mà cách đây lâu chưa chị? Bố em có xuống chỗ chị kia cũng được 1-2 hôm rồi em ạ. Xuống có hỏi chị, năn nỉ chị cho vay ít tiền, bảo ông bảo thời gian này gặp khó khăn nên không dám nói cho em biết, sợ em phải lo ấy. Thì chị cũng bảo với ông là có gì cứ nói với em đi, nhưng mà ông lại bảo không cho chị nói với em. Nhưng hôm nay tình cờ gặp em ở đây thì tiện chị em mình nói chuyện với nhau thì chị cũng tiện hỏi em thôi, chứ chị không có ý đồ gì đâu em. Thấy bố em ấy cũng bảo là nói với chị, bảo là thôi không nói cho em biết nữa, nhưng mà chị nghĩ không nói cho em biết cũng không được, sợ thì lúc ông gặp khó khăn quá thì lại không có hướng nào giải quyết cho ông ấy. Thì em nghĩ xem hỏi ông xem. Thực ra em nói chuyện với bố thì em cũng không nhắc đến là bảo chị nói với em đâu. Thì lúc đấy em phải tìm hướng mà nói chuyện với bố. Chẳng qua bố gặp khó khăn xong mà bố không nói với em chứ, thằng này lại đi hỏi các chị, làm em khó nghĩ quá. Mà thôi chị cũng không nghĩ gì đâu em ạ. Dạ vâng, mà lần này lần sau nếu mà bố em có xuống hỏi tiền chị ấy thì lúc đấy chị gọi điện trực tiếp cho em để em xuống gặp trực tiếp bố, để em hỏi bố xem là bố vướng mắc công việc gì ấy. Chứ bây giờ về nhà em hỏi về trực tiếp bố thì bố không bao giờ nói thật với em đâu, bố hay giấu giếm lắm. Đúng rồi, bố Bởi vì con từ trước bây đến giờ giờ bố của em là hay nghiêm khắc từ đầu rồi. cái đấy chị biết mà. Bây giờ nói chung là ông cũng nghĩ em làm cái cơ quan thì ông cũng muốn tiền gì đến em ấy, có cái vấn đề gì về tiền bạc thì ông lại nghĩ không, nghĩ là lên cơ quan để nói với em, nhưng mà em lại với là chú trên cơ quan em không dám nói. Dạ vâng. Thế có gì về nhà em cứ từ từ nói rồi hỏi ông tí xem. Em cũng chỉ sợ bố nhận công trình hay là bị thua lỗ gì không. Chị cũng đang nghĩ như em đấy, trong đầu chị cũng nghĩ như em, chắc là ông làm ăn thua lỗ hay là vay mượn ở đâu ông đấy cái số tiền. Mà hôm qua em về nhà thì cũng không thấy mẹ nhắc gì đâu. Thì sáng sớm là ngủ dậy thì chuẩn bị đi làm thì thấy bố hỏi chuyện đấy thôi. Hiện nay thì mượn tiền đi sắm điện thoại thôi. Rồi chú chị em gặp nhau thì đi nói cho em biết rồi, còn dạo này em thế nào? Không tính đi đâu nữa à? Dạ vâng, dạo này em cũng chỉ nghĩ về công việc với lại gia đình thôi, còn việc tình cảm riêng tư thì em cũng chưa nghĩ đến đâu chị ạ. Với lại cái số của em vất vả ấy, nên là thôi cũng trải qua 2 lần rồi nên là em không muốn đi đến nữa. Thì chỉ mong là công việc nó ổn định thôi, chăm sóc con thôi chị ạ.